Một đêm nọ, bầu trời Cuba bỗng đỏ rực như lửa. Người dân Rome quỳ gối cầu nguyện vì nghĩ rằng ngày tận thế đã đến. Còn ở Mỹ, các máy điện báo tóe lửa, cháy khét nhưng vẫn tự gửi tin nhắn dù đã rút điện. Chuyện tưởng như trong phim khoa học viễn tưởng này lại là sự thật lịch sử. Cơn bão mặt trời Carrington năm 1859. Chào mừng bạn đến với Tò mò Trưa, nơi những bí ẩn vũ trụ và những kịch bản tận thế được bóc tách một cách rùng rợn nhất. Nếu bạn tò mò muốn biết những hiện tượng ngoài kia có thể hủy diệt trái đất ra sao, hãy nhấn nút đăng ký ngay, bởi câu chuyện hôm nay sẽ khiến bạn không bao giờ nhìn bầu trời như cũ nữa. Ngày 1 tháng 9 năm 1859, bầu trời ở London sáng trong. Một người đàn ông tên Richard Carrington, một nhà thiên văn học nghiệp dư, đang ngồi trước kính viễn vọng trong vườn nhà. Khi ánh sáng mặt trời được lọc qua tấm kính mờ, ông chợt thấy một cảnh tượng chưa từng gặp. Hai đốm sáng trắng khổng lồ lóe lên dữ dội ngay trên những vết đen mặt trời. Carrington hốt hoảng ghi chép. Ông không biết rằng khoảnh khắc đó, một vụ nổ plasma vũ trụ, một cơn phun trào về nhật hoa CME vừa được phóng thẳng về phía trái đất. Và trong vòng chưa đầy 18 giờ, trái đất sẽ trở thành đích đến của cơn bão vũ trụ mạnh nhất từng được ghi nhận. Đêm hôm ấy, khi màn đêm phủ xuống, người dân từ châu Âu tới Bắc Mỹ, từ Canada cho đến tận Cuba, từ Nhật Bản đến Hawaii, ngước lên và nhìn thấy một cảnh tượng siêu thực, bầu trời rực rỡ như lửa. Cực quang vốn chỉ xuất hiện ở vùng cực, nay lại lan rộng đến tận xích đạo. Màu xanh, đỏ, tím, vàng uốn lượn trên bầu trời như những dải lụa khổng lồ. Tại Colorado, nông dân tỉnh giấc lúc nửa đêm vì nghĩ rằng trời đã sáng. Ở Cuba, những ngư dân tưởng rằng một ngọn núi lửa vừa phun trào. Ở Rome, giáo dân quỳ xuống cầu nguyện, tin rằng ngày phán xét đã đến. Với những người chưa từng nghe đến khái niệm bão mặt trời, đây là một phép màu thần thánh. Nhưng với những người làm việc trong ngành điện báo, công nghệ viễn thông tiên tiến nhất của thế kỷ 19, thì đó là cơn ác mộng thật sự. Ở Washington DC, New York, Paris, London, các văn phòng điện báo náo loạn. Dòng điện vô hình tràn qua dây cáp, khiến máy phát tóe lửa, một số cháy hỏng. Các điện báo viên bị điện giật nhẹ. Nhưng điều kỳ lạ nhất là nhiều máy điện báo vẫn hoạt động khi đã rút dây nguồn. Những dòng điện cảm ứng khổng lồ từ bão từ đã chạy thẳng qua dây đồng, biến trái đất thành một máy phát điện khổng lồ. Một số nhân chứng kể lại rằng họ vẫn có thể gửi tin nhắn điện báo đi hàng trăm km chỉ nhờ vào nguồn năng lượng từ trên trời rơi xuống. Đó vừa là điều kỳ diệu, vừa là lời cảnh báo trái đất đã hoàn toàn phơi mình trước sức mạnh mặt trời. Thế giới năm 1859 vẫn còn đơn giản. Chưa có lưới điện toàn cầu, chưa có vệ tinh, chưa có Internet. Cả nhân loại khi ấy chỉ phụ thuộc vào vài chục nghìn km dây điện báo. Và dù sự kiện Carrington đã gây hỗn loạn, nó vẫn chưa đủ để phá hủy nền văn minh. Nhưng nếu chính xác sự kiện đó lặp lại hôm nay, hậu quả sẽ là thảm họa toàn cầu. Giờ hãy đặt sự kiện Carrington vào thế kỷ 21. Trong vài phút, máy biến áp nổ tung, lưới điện sập toàn cầu, Internet quốc tế biến mất, vệ tinh tắt ngóm, GPS tê liệt, hàng nghìn chuyến bay buộc phải hạ cánh khẩn cấp, ngân hàng, chứng khoán, chuỗi cung ứng toàn cầu đóng băng và chỉ sau một đêm, xã hội hiện đại quay về thời tiền công nghiệp. Các nhà khoa học NASA ước tính, nếu một sự kiện Carrington xảy ra hôm nay, thiệt hại kinh tế toàn cầu có thể vượt 2.000 tỷ đô la trong năm đầu tiên. Và để phục hồi hoàn toàn, có thể cần một thập kỷ. Điều đáng sợ là xác suất xảy ra một cơn bão mặt trời mạnh trong thế kỷ này là 12%, nghĩa là có thể trong chính cuộc đời bạn sẽ chứng kiến nó. May mắn thay, ngày nay chúng ta đã có các vệ tinh như SOHO và Stereo theo dõi mặt trời 24/7. Khi một CME được phát hiện, ta có thể từ 12 đến 24 giờ để chuẩn bị. Nhưng chuẩn bị thế nào? Các công ty điện lực có thể ngắt lưới điện để tránh hỏng hóc. Các hãng hàng không có thể đổi lộ trình bay tránh cực. Chính phủ có thể kích hoạt hệ thống dự trữ và liên lạc khẩn cấp. Nhưng với mỗi cá nhân, tất cả những gì bạn có thể làm là chuẩn bị sẵn nước, lương thực, pin, radio sóng ngắn. Bởi khi điện biến mất, bạn sẽ nhận ra mình mong manh thế nào. Năm 1859,
Carrington chỉ kịp vẽ lại vài chấm sáng trên giấy. Ông không biết rằng mình đã chứng kiến một trong những sự kiện thiên văn quan trọng nhất lịch sử. Hơn một thế kỷ sau, nhân loại mới hiểu được rằng chính mặt trời, nguồn sống của ta, cũng có thể là kẻ hủy diệt. Chúng ta có thể xây dựng tên lửa, trạm vũ trụ, AI, Internet, nhưng chỉ một cơn bão plasma từ ngôi sao trung tâm cũng đủ để khiến tất cả sụp đổ. Cơn bão mặt trời năm 1859 là một lời nhắc nhở rằng con người không phải chủ nhân của trái đất, mà chỉ là những kẻ sống nhờ trong vùng ảnh hưởng của một ngôi sao khổng lồ. Nếu một ngày bầu trời lại sáng rực như lửa, liệu chúng ta có sẵn sàng? Đó không còn là câu hỏi nếu, mà chỉ là câu hỏi khi nào. Nếu bạn muốn biết thêm những bí ẩn khoa học, những lời cảnh báo từ vũ trụ và cả những kế hoạch sinh tồn trong những kịch bản tận thế có thật, hãy nhấn đăng ký kênh Tò Mò Chưa ngay bây giờ, bởi những gì bạn vừa nghe chỉ mới là bề nổi mà thôi.